Oh my god. Sometimes I get so mad, there's no control of me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab at that, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me up, let me show you what's up. Cause enough is enough. Oh my god. Sợ nhiệt. Sợ pháo chân chứ nó miếng. Oh my god. Nó xé nó miếng. Nó xé này. Số quá. Số quá. Oh my god. Sao này. Wow. Nó sao này. Cái lùi. Wow. Oh wow. Oh ngon. Này gì nó ơi. Wow. Lùi xanh. Copy. Oh my god. Ta copy. Oh. Ta copy. Copy. Chọc bắt trời. Sẵn đây nè. Cho tôi xăm những muối ăn một tay. Ếch mếch xích bạn muối tay chọc xanh trời ơi sai nữa. Oh my god. Egg clip. Tick. Mir dann liegen. Wow, egg. Wow. Liegen. Bỏ. Wow. Samsung Galaxy 7X. Mir liegen. Bỏ. Okay.
Đó. Bắt sao á. Đó. Mình bắt kế quá. Mình bắt kế. Trời, bà chân lương kìa. Chân lương. Chân lương kìa. Wow. Oh my god. Em. Chân lương tiếp. Em. Kỳ nó ngay một tay. Ôi.